Xin chào mừng quý vị và các bạn đến với thông tin tức mới của kênh TTVT và bây giờ kênh xin gửi tới quý vị và các bạn những nội dung sau. Bác sĩ hiếp dâm, đánh thực tập sinh từng bị ca phạt Pháp Đình. Xét xử vụ bắt cóc người đưa sang Campuchia, dọa bán nội tạng để đòi nợ BVPL. Từng bị ca phạt Pháp Đình theo lý lịch tư pháp của bị can Lê Quang Huy Phương. Đối tượng từng bị công an xử phạt hành chính về hành vi gây rối trật tự công cộng, Viện Kiểm sát Nhân dân TP, Huế Thừa Thiên Huế, đã hoàn tất cáo trạng truy tố bị can Lê Quang Huy Phương, 37 tuổi. Ngụ 155 Phạm Văn Đồng, P, Vĩ Dạ TP, Huế, để xét xử. Nạn nhân là chị D, HTH, 24 tuổi, ngụ xã Hương Toàn, TX, Hương Thủy, Thừa Thiên Huế. Được biết Phương từng là trưởng bộ phận chăm sóc da khoa da liễu Bệnh viện Trung ương BVTU Huế. Chị TH là nhân viên điều dưỡng hợp đồng, được tuyển dụng vào ngày 1 tháng 8 năm 2019. Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế thực hiện quyết định QD, khởi tố bị can và bắt tạm giam Phương về hành vi hiếp dâm và cố ý gây thương tích tháng 3 năm 2020. Cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố Lê Quang Huy Phương về tội bắt giữ người trái pháp luật theo kết luận giám định pháp y ngày 5 tháng 11 năm 2013 của Trung tâm MIMI-TT 1 bắt đầu khởi nghiệp đầu tư. Pháp y tỉnh Thừa Thiên Huế, chị TH bị chấn thương hai mắt dẫn đến vẩn đục dịch kính, đa tổn thương phần mềm nhiều vùng trên cơ thể, mặt, cổ, ngực, lưng, hai tay, hai chân, gây bầm tụ máu. Dập cơ 9%, tỷ lệ tổn thương cơ thể là 37%. Lê Quang Huy Phương bị bắt cáo trạng khẳng định hành vi của Lê Quang Huy Phương đã phạm vào các tội hiếp dâm, bắt giữ người trái pháp luật. Đối với hành vi dùng vũ lực gây thương tích cho chị TH, đã phạm vào tình tiết định khung là có tính chất côn đồ, với tỷ lệ tổn hại sức khỏe 37% nên hành vi của Phương đã phạm vào tội cố ý gây thương tích vì các lẽ trên. Viện trưởng Kiểm sát Nhân dân TP, Huế ra cáo trạng truy tố ra trước Tòa án Nhân dân TP, Huế để xét xử bị can Lê Quang Huy Phương về các tội cố ý gây thương tích, hiếp dâm và bắt giữ người trái pháp luật. Kèm theo cáo trạng có một tập hồ sơ vụ án 3.525 tờ, vật chứng như điện thoại di động, USB, đĩa DVD có nội dung ghi âm, hình ảnh quá trình gây án của bị can, và danh sách những người đề nghị tòa án triệu tập đến tòa có 11 người. Luật sư được cấp giấy chứng nhận bảo vệ quyền và lợi ích cho bị can Phương. Bị hại chị D, HTH, có hai người bào chữa theo lý lịch tư pháp của bị can Lê Quang Huy Phương, lúc nhỏ đun đa cánh. Phương sống với cha mẹ, học đến lớp 12/12, từ năm 2001 đến năm 2007, Phương học đại học tại trường Đại học Y Dược Huế, sau khi ra trường làm việc tại BVTU Huế cho đến ngày gây án, ngày 22 tháng 6 năm 2011. Phương bị công an thành phố Huế xử phạt 1,5 triệu đồng về hành vi gây rối trật tự công cộng. Nạn nhân bị đa chấn thương, tổn hại sức khỏe 37%. Theo kết luận điều tra, vào 10 giờ 30 ngày 17 tháng 9 năm 2019, Lê Quang Huy Phương nhờ đồng nghiệp là điều dưỡng TH đưa thuốc làm đẹp da đến cho Phương. Sau khi chị TH vào căn hộ của Phương ở chung cư Đống Đa đưa thuốc thì Phương chốt cửa lại và có ý định hiếp dâm chị TH. Bị chống đối quyết liệt nên Phương đã dùng tay đánh vào mặt vào người chị TH, gây thương tích khiến chị TH phải đi bệnh viện điều trị. Cơ quan công an sau đó đã vào cuộc điều tra, bắt giữ Phương. Hành vi của Phương là hiếp dâm nhưng chưa đạt do bị hại tìm cách trì hoãn và trốn thoát. Trong quá trình thực hiện hành vi trên, Phương đã dùng vũ lực gây thương tích cho chị TH. Lúc xảy ra sự việc Phương cố ý đóng cửa không cho chị TH trốn thoát. Nạn nhân đã chạy ra ngoài phòng nhưng bị Phương đuổi theo bắt lại vào phòng, đóng cửa không cho về. Quá trình giằng co này kéo dài hơn 70 phút khiến nạn nhân mất quyền tự do, bị khủng bố về tinh thần.
Xét xử vụ bắt cóc người đưa sang Campuchia, dọa bán nội tạng để đòi nợ. BVPL, ba anh em Thanh cùng đồng phạm thực hiện các vụ đòi nợ thuê bằng cách bắt người đưa sang Campuchia, uy hiếp dọa bán nội tạng để buộc người nhà trả nợ. Ngày 1 tháng 6, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt bị cáo Mai Ngọc Thanh SN 1973 tại Quảng Ngãi, mức án 20 năm, Mai Ngọc Lâm SN 1980. Em trai Thanh và Mai Ngọc Tùng SN 1982, em trai Thanh, 16 năm tù về tội bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản. Các đồng phạm khác trong vụ án bị hội đồng xét xử tuyên phạt mức án 10 năm 6 tháng tù 12 năm 9 tháng tù cùng tội danh trên. Theo cáo trạng, Thanh là đối tượng có nhân thân xấu, thường thỏa thuận đòi nợ thuế cho các chủ nợ khi có yêu cầu. Để thực hiện các hợp đồng đòi nợ, Thanh lên kế hoạch bàn bạc cụ thể. Nhóm này chuẩn bị hung khí, theo dõi nơi cư trú của bị hại, sau bắt giữ rồi dùng vũ lực tấn công nhằm chiếm đoạt tài sản. Khi không lấy được tài sản, tiền, Thanh tổ chức đưa bị hại sang Campuchia đe dọa ép liên lạc với người thân buộc giao tiền thì mới thua. Thả về các bị cáo tại tòa. Cụ thể, bị hại là ông Đào Xuân Tia, năm 2013, ông Nguyễn Xuân T. đưa cho ông Tia gần 1,2 tỷ đồng hùn vốn làm ăn. Việc không thành, ông T. đòi lại tiền nhưng ông Tia chưa trả. Tháng 10 năm 2017, ông T. gặp bà Trần Thị Thu Hát nhờ tìm người giúp ông đòi nợ. Bà Hát giới thiệu Thanh. Ông T. cung cấp hình ảnh ông Tia và bạn gái ông Tia và thỏa thuận sẽ chia đôi số tiền thu được. Ngày 8 tháng 11 năm 2017, thấy ông Tia đang di chuyển trên đường, Thanh ra lệnh bắt bịt mắt ép ông Tia lên ô tô đưa đến huyện Củ Chi. Tại đây, Thanh nói ông Tia nợ ông T. 3,3 tỷ đồng, tính cả lãi 10%, từ năm 2013 đến nay chưa tính tiền phạt. Thanh yêu cầu ông Tia trả trước 1 tỷ đồng. Ông Tia không chịu nên Thanh đưa ông Tia sang Campuchia qua cửa khẩu Thô Mô, tỉnh Long An, và nhốt trong một nhà nghỉ. Hôm sau, Thanh đánh, đe dọa, bắt ông Tia, gọi điện thoại cho bạn gái nói là đã bị bắt sang Campuchia, bị đánh gãy xương, chuẩn bị 1 tỷ đồng tiền chuộc, nếu không sẽ bị lấy gan, thận. Và sau đó, bạn gái ông Tia đã giao cho Thanh 870 triệu đồng. Thanh ép ông Tia viết giấy vay nợ, nội dung là theo ông T. sang Campuchia đánh bạc, bị thua nên mượn ông 2,3 tỷ đồng. Thanh giữ giấy, đưa ông Tia 1 triệu đồng, dẫn ông ra xe ôm cho về. Xong việc, Thanh nói với ông T. chỉ thu nợ được 500 triệu đồng trừ chi phí. Thanh đưa lại chủ nợ 210 triệu đồng. Tương tự, ngày 3 tháng 12 năm 2017, sau khi chặn xe vợ chồng bà Lưu Thị Mỹ Tia giữa quận 1, Thanh cùng đồng phạm đã đánh bịt mặt, khiêng bà Tia lên ô tô đô la. Sau đó, nhóm đưa bà Tia đến quán câu cá tại xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi. Sau đó, nhóm gọi điện cho chồng mang tiền đến chuộc, nếu không sẽ bán bà sang Campuchia làm gái mại dâm. Nghe điện thoại vợ gọi, ông Lê Thanh Hát nói đã báo công an. Thấy vậy, nhóm Thanh đưa bà Tia lên ô tô qua biên giới nhưng thấy lính biên phòng, cả nhóm vội lái combo xe về hướng quận 12, đến thị trấn Củ Chi, nhóm thả bà xuống xe. Bà Tia đến công an khai bị nhóm Thanh chiếm đoạt 80 triệu đồng, 4 nhẫn, 1 dây chuyền, 1 đôi bông tai, 1 xe máy Airblade. Đối với Nguyễn Xuân T. là người thuê nhóm Thanh đòi nợ ông Tia, hiện nay cơ quan điều tra chưa xác định được nơi ở của T, nên cơ quan điều tra tiếp tục điều tra làm rõ. Đối với người thuê nhóm Thanh đòi nợ Lưu Thị Mỹ Tia, qua điều tra người này không thừa nhận việc thuê nhóm Thanh đi đòi nợ nên cơ quan điều tra không có đủ căn cứ xử lý. Ngoài ra, cơ quan điều tra còn xác định một số người liên quan nhưng không đủ căn cứ xử lý hình sự. Sau khi nghị án, hội đồng xét xử nhận định cáo trạng truy tố các bị cáo là đúng người, đúng tội. Các bị cáo đã dùng vũ lực tấn công, uy hiếp bị hại nhằm chiếm đoạt tài sản trong vụ án này.
các bị cáo thực hiện hành vi phạm tội có tổ chức, trong đó, bị cáo Thanh là người cầm đầu, các bị cáo còn lại giúp sức tích cực, đa số các bị cáo thành khẩn khai báo, có nhân tốt. Trừ bị cáo Thanh, đã khắc phục thành phần khai báo có nhân tốt, trừ bị cáo Thanh, đã khắc phục một phần hậu quả nên có căn cứ xem xét giảm nhẹ một phần hình phạt. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình. Xin chào, tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị lần sau. Quý vị và các bạn hãy nhấn like, đăng ký và nhấn vào cái chuông để sớm nhận được các thông tin mới nhất của kênh nhé.